Xin chào mừng quý vị và các bạn đã tới với Mơ Trai Trà Đá Hướng Dương. MMO là lãnh địa không dành cho phụ nữ. Em là Hana Nguyễn. Tại sao mình thất bại? Bởi vì chị bỏ trứng ở một giỏ. Có thể kinh doanh MMO dễ dàng hơn. Cái email marketing thì nó sẽ thứ nhất là convert và thứ hai là khách hàng có thể mua thêm nhiều đơn hơn. Chị cho em xin hít nước em. Xin chào mừng quý vị và các bạn đã tới với Mơ Trai Trà Đá Hướng Dương. Mơ Trai Trà Đá Hướng Dương, nơi mà những câu chuyện về POD được vén màn, nơi những bí mật từ Zero đến Hero được bật mí, và bằng cách này hay cách khác thì sẽ chuyển những năng lượng tích cực đến những anh em đang kinh doanh MMO. Sau các số Trà Đá Hướng Dương đã lên sóng thì Mơ Trai cũng đã nhận được rất là nhiều sự yêu mến cũng như là quan tâm theo dõi từ các anh chị em seller, và team Trà Đá Hướng Dương cũng lấy đó làm động lực để có thể tiếp tục cho ra những nội dung chất lượng giúp cho anh em có thể thư giãn sau một ngày làm việc cực kỳ vất vả và có thể bỏ túi những bí kíp từ những câu chuyện thành công một cách relax và không hề gò bó. Tuy nhiên, nếu như bạn theo dõi Mơ Trai Trà Đá Hướng Dương ngay từ những số đầu tiên thì không biết mọi người có để ý không là các khách mời của chúng ta chủ yếu là nam giới. Vậy phải chăng MMO là lãnh địa không dành cho phụ nữ? Chắc chắn là câu trả lời là không rồi, đúng không ạ? Bởi vì như em đã biết thì chúng ta có rất nhiều bóng hồng vừa xinh đẹp vừa tài năng và bản lĩnh đang hoạt động trong lĩnh vực MMO. Và đó cũng là lý do vì sao mà ngày hôm nay Mơ Trai quyết tâm mời đến đây một vị khách mời nữ để mang tới cho chúng ta những câu chuyện mới với những góc nhìn thú vị và hấp dẫn hơn. Lời đầu tiên thì em xin phép được gửi lời chào đến tất cả anh chị em seller đang theo dõi Trà Đá Hướng Dương. Em xin chào chị Hương ạ. Em là Hana Nguyễn. Hiện tại thì em đã có 5 năm kinh nghiệm trong ngành MMO và hiện tại thì em đang là founder của Maverick. Maverick là email và SMS marketing agency dành riêng cho các doanh nghiệp đang hoạt động trong lĩnh vực dropshipping và brand demand. Em xin gửi lời cảm ơn đến chị Hương cũng như là Mơ Trai đã cho em cơ hội được đến đây để trò chuyện và chia sẻ với cả anh chị em seller. Và rất vui khi ngày hôm nay Mơ Trai Trà Đá Hướng Dương được đón tiếp một vị khách mời nữ đầu tiên. Hy vọng là sau những số này thì chúng ta sẽ đón thêm nhiều những nữ nhân ở trong lĩnh vực MMO nhiều hơn và để cùng lắng nghe những câu chuyện thú vị mà họ sắp chia sẻ. Và trước khi bắt đầu chương trình thì xin mời Hana có thể uống trà đá và cắn hướng dương để câu chuyện của chúng ta bắt đầu được rôm rả hơn nhé. Ok, cảm ơn chị. Cộng lị 100% không chị? 100% không? Hana cũng là một nhân vật được rất nhiều anh em trong cộng đồng MMO biết tới. Vậy thì Hana có thể chia sẻ với mọi người một chút là cái lý do nào hoặc là cơ duyên nào đã đưa em đến với MMO được không? Bản thân em đã biết đến mô hình kinh doanh Brand on Demand từ 2017 khi em đang là du học sinh. Thì em cũng đã từng kinh doanh trên marketplace lúc đó rất là nổi tiếng là Teespring. Thì em thấy là cái mô hình Brand on Demand thì rất là dễ dàng lợi cho những cái người như là sinh viên lúc đó như là em này, hoặc là những cái người có ít thời gian mà họ muốn kiếm thêm thu nhập. Sau đó thì bỗng nhiên một thời gian khi mà em học xong em về Việt Nam thì em cũng một phần là biết được cái tiềm năng của thương mại điện tử cũng như là về cái ngành MMO. Chính vì thế mà em mới bắt đầu làm việc tại trong một công ty về MMO. Thì Hana cũng là một trường hợp khá là hiếm đấy trong cộng đồng MMO, bởi vì nếu mà mọi người có thể quan sát là trong ngành MMO thì cái tỷ lệ chênh lệch giới tính là giữa nam và nữ rất là nhiều. Thường thì tiếp xúc với những anh em mà khi mà làm về MMO thường là các anh nam giới hơn và phụ nữ thì sẽ ít hơn. Thì theo Hana thì tại sao lại có cái sự chênh lệch như vậy? Bản thân em khi mà làm trong ngành MMO được khoảng 5 năm thì em cũng khá là bất ngờ khi mà ở Việt Nam đa số những người làm thì là cánh mày râu đúng không? Đúng rồi. Thì em nghĩ là lý do lớn nhất là bởi vì thứ nhất là cái khối lượng ngành MMO thì làm việc rất là nặng nề, thường là mọi người làm solo hoặc là về chênh lệch múi giờ thì mọi người sẽ phải thức đêm rất là nhiều, rồi mọi người sử dụng máy tính cũng rất là nhiều luôn. Thì em nghĩ là đó có một cái rào cản với cả các chị em phụ nữ khi mà ngay ở Việt Nam mình thì các chị em phụ nữ thường là được kỳ vọng là sẽ phải vun vén cho gia đình nhiều đó. hơn. Cho nên là em nghĩ đấy là lý do vì sao mà chị em phụ nữ mình thì sẽ chọn những cái công việc mà nó sẽ ổn định hơn này, giờ văn phòng chẳng hạn để có thể là chăm sóc cho gia đình. Thì tuy nhiên thì em nghĩ là nó chỉ là cái thời ngày xưa thôi. Nhưng mà để thời điểm hiện tại thì đã có rất là nhiều các cái công ty này hoặc là nhiều cái công cụ được sinh ra để có thể hỗ trợ chị em phụ nữ hoặc là hỗ trợ những người mới bắt đầu đi có thể kinh doanh MMO dễ dàng hơn. Đó, thì em nghĩ là ở thời điểm hiện tại thì cái rào cản nó còn không quá nhiều với cả các chị em nữa. Tức là bây giờ thì chúng ta có thể phụ nữ thì cũng có thể gia nhập được đúng không? Ở cái chính trường MMO này và cùng nhau làm giống như các anh nam giới đúng không? Chứ không còn sẽ kiểu bị cản trở nhiều như những cái giai đoạn trước đây nữa. Và hy vọng rằng là sắp tới thì chúng ta sẽ đón thêm được nhiều những chị em cùng gia nhập vào thị trường MMO và làm cho cái thị trường của MMO của Việt Nam nó sẽ sôi động hơn đúng không? Chúng mình nói về rào cản nhiều rồi thì bây giờ nói về lợi thế đi.
phụ nữ sẽ có những cái cản trở khi mà tham gia MMO, nhưng dĩ nhiên là cũng sẽ có những cái lợi thế của mình. Vậy thì Hana có thể chia sẻ là trong 5 năm làm nghề của em thì em có từng đã có trường hợp nào gặp các anh chị em làm MMO không? Và lúc đó thì em thấy là lợi thế của họ khi mà gia nhập với ngành là gì? Vâng, trong quá trình làm MMO thì em cũng rất là may mắn khi mà được làm việc với cả các chị làm seller, cũng như là các chị có những cái vị trí rất quan trọng trong cái công ty về e-commerce MMO. Thậm chí là có nhiều chị còn rất là giỏi và có tầm nhìn chiến lược, hoặc là tư duy rất là xa. Thì mỗi lần mà tiếp xúc với các chị thì em cũng cảm thấy rất là ngưỡng mộ, và đấy cũng là một động lực để mà em làm việc trong cái ngành này. Có thể là cái khả năng gọi là chấp nhận rủi ro có thể là nó sẽ không bằng các anh. Tuy nhiên thì ngược lại thì các chị lại có một cái lợi thế, mình nói lợi thế đi, là các chị rất là chăm chỉ này, rồi cẩn trọng và tỉ mỉ, mà em nghĩ là đấy là những cái tính chất rất là cần thiết để mà mình có thể đi đường dài trong cái ngành MMO này. Nó không xa thì ngay như trong mời trai cũng thế. Có một lần nữa hai một cuộc họp thì sếp của mời trai thì cũng chia sẻ là sau gần này năm ấy thì tồn tại ở các vị trí leader tại là thường là nữ nha. Và mọi người hay trêu là các nữ tướng thì thường bền hơn, và họ chịu đựng được cái áp lực cũng như là rất là tỉ mỉ và chăm chỉ, bền hơn, nên là họ có thể theo mình trong một cái chặng đường dài ấy. Các anh nam giới thì thường là kiểu sẵn sàng mạo hiểm, rất là rủi ro, tức là kiểu khi mà đang tâm huyết với một cái này là sẵn sàng dốc hết 100% sức lực. Nhưng nếu như mà kiểu khi mà không đạt được một cái như kỳ vọng chẳng hạn thì sẽ nhanh nản hơn. Còn chị em phụ nữ thì sẽ trì hơn chẳng hạn, mình sẽ kiên trì hơn. Nói về những lợi thế của phụ nữ và cái tầm quan trọng và rất là nhiều những chị em phụ nữ đang giữ vai trò lớn trong các công ty về e-commerce MMO, thì Hana Nguyễn cũng chính là một ví dụ như thế. Mọi người có thể nhớ lại là nếu như Hana Nguyễn giới thiệu với chúng ta ngay từ lúc ban đầu thì hiện giờ bạn đang là founder của một công ty về SMS và email marketing là Maverick. Và Hana ơi, chị vẫn rất muốn hỏi là chị nhớ rằng là trước đây ấy, trước khi mở Maverick đi thì em đang có một cái vị trí cũng tương đối ổn định trong một công ty về e-commerce rồi. Vậy thì động lực nào và cái lý do nào khiến thôi thúc em là quyết tâm bứt ra và tự mở để sinh ra một đứa con tinh thần riêng là Maverick? Vâng, cảm ơn câu hỏi của chị Hương. Bản thân em thì làm cụ thể trong lĩnh vực e-com là từ 2019 và đã có cơ hội được support những anh chị em seller làm trong ngành. Thì lúc đó thì em nhận ra một điều là anh chị em seller thì đang quá bị phụ thuộc vào những cái kênh traffic trả phí như là Facebook hay là Google, và tập trung vào cái việc là mình làm nào để có thêm khách hàng mới mà quên đi những khách hàng cũ mà đã mua hàng của mình. Thì đến năm 2021 thì như chị Hương biết thì nó sẽ có một cái đợt là bão Facebook. Đúng rồi. Đó, đợt đấy rất là kinh khủng luôn. Đó, và rất nhiều anh chị em làm việc cùng đã phải đến một cái quyết định là phải giải tán team. Đó, thì cái bài toán lúc đó của em là làm thế nào để hỗ trợ anh chị em seller vượt qua cái bão Facebook đó. Thì bản thân em nó xuất phát là một người học marketing, thì em đã phải tìm tòi ra những cái kênh marketing khác. Thì lúc đó thì mình tìm thấy cái kênh email marketing. Thì lúc đó thì em cũng thuyết phục một số anh chị em seller là mình thử cái kênh ấy đi. Và sau khi thử xong thì thấy là ôi nó có hiệu quả thật. Và từ đó thì em mới quyết định là em mở agency riêng. Tại vì chia sẻ với Hana một chút là thực ra ngày trước chị cũng là seller. Nhưng mà chị không bán ở thị trường US thôi. Nhưng mà cái đợt năm 2021 mà bị ảnh hưởng bởi bão Facebook thì chị cũng bị ảnh hưởng rất là nhiều, và chị cũng phải giải tán team. Và bây giờ đấy, mọi người thấy không ạ? Quay lại làm với mời trai. Sau khi mà làm với mời trai rồi và tiếp cận với nhiều anh em seller rồi thì chị mới đúc ra được rất là nhiều kinh nghiệm và thấy là wow, tại sao mình thất bại? Tại vì chị bỏ trứng vào một giỏ và quá phụ thuộc vào một cái nền tảng của người khác, chứ không phải là cầm ở trong mình. Nên là kiểu chị rất là hiểu cái lý do mà tại sao Hana lại quyết định mở cái email marketing và SMS marketing, bởi vì nó là một cái kênh giúp mình ấy chủ động và chăm sóc được những cái khách hàng cũ thay vì tốn quá nhiều tiền với việc là đi tìm những khách hàng mới. Hay là chị em mình vừa nói rất là nhiều về cái ưu điểm của email marketing rồi đúng không? Vậy thì bây giờ Hana có thể chia sẻ với các anh em ở đây là bí kíp nào để có thể giúp cho mình sử dụng hoặc là tận dụng cái email marketing một cách hiệu quả nhất không? Đầu tiên thì em nghĩ là mình sẽ cùng phân biệt giữa email marketing và spam email. Tại vì em nghĩ là sử dụng email marketing thì mình gửi những cái email mà thu hút đến những khách hàng cũ của mình. Còn spam email thì mình có một list email mình có thể kiếm ở đâu đó và mình gửi một hàng loạt, gây khó chịu đến cái người nhận. Có hai điều quan trọng nhất để mà tận dụng được hiệu quả của email marketing. Thứ nhất đó là về content.
Và thứ hai là gửi cho đúng người, đó chính là email segmentation. Thì về content thì mình sẽ cần phải cá nhân hóa nội dung email cho từng đối tượng khách hàng của mình. Còn email segmentation là mình chia nhóm khách hàng của mình thành những nhóm có đặc nhau, đúng rồi ạ. Nó cũng giống như là mình chạy Facebook thôi. Đấy, mình cũng phải có những cái target khách khác nhau, và với mỗi nhóm đó thì mình sẽ gửi cái nội dung phù hợp. Vậy thì trong quá trình mà support từ lúc mở Maverick là bây giờ là mấy năm rồi nhỉ? Bọn em là đã được 1 năm, hôm qua là kỷ niệm 1 năm Hôm của nay bọn kỷ niệm em. 1 năm, đúng không? Vâng. Thì trong hơn một năm đi kỷ niệm 1 năm của Maverick đi, thì em có những cái case study nào hoặc là những trường hợp nào mà em support seller mà đã thu được những cái kết quả rất là tốt từ SMS và email marketing không? Đương nhiên là có. Thì trong quá trình 1 năm thành lập Maverick và hoạt động thì bọn em cũng được phục vụ hơn 40 khách hàng. Đó, và bọn em đã gửi hơn 1.000 chiến dịch email. Thì trong đó có một cái case mà em rất là nhớ, đó là vào đợt Giáng sinh năm ngoái thì bọn em cũng có nhận một case khách hàng bán gift, tức là nhóm bán quà tặng. Theo như chị biết thì cái quà tặng nó đang nó dần trở nên bão hòa và khó hơn trong cái việc mà để mình có được những khách hàng mới, rất là cạnh tranh. Thì khách hàng đó tìm đến bên em, và sau khi bọn em review thì bọn em thấy là lượng data rất là lớn, có hơn 100k khách hàng. Tuy nhiên thì cái lượng mà khách hàng thực sự mà họ có tương tác với cả store ấy, nó chỉ khoảng 5.000 thôi, tức là rất là thấp. Và Facebook thì càng đắt rồi, nên là bọn em đã phải đưa ra có hai hướng để cho xử lý cho cái case đó. Thứ nhất là về bọn em sẽ set up flow để làm thế nào để mình chăm sóc được khách hàng mới của mình và mình thu được thêm những cái data nó mới hơn. Đó. Cái thứ hai là cũng là vấn đề nan giải nhất, đó chính là sử dụng campaign, làm thế nào để convert được những khách hàng họ đã mua hàng của mình hơn 1 năm rồi, họ mua lại. Thì sau một tháng chạy thì bọn em đã thu về kết quả khá là tốt, tức là cái lượng khách hàng họ tương tác với cả store cũng đã tăng lên, thì đã từ 5k nó lên 20k. Wow, vâng. Thế là gấp 4 lần nhỉ? Đúng rồi ạ. Và và doanh thu từ email nó chiếm 20% doanh thu của store. Đó. Trong đó thì campaign 50% và flow 50%. Một cái chỉ số rất là tốt ạ. Nếu mà tính là tính chi phí bỏ ra cho email marketing trên cái doanh thu mang lại thì cái ROI nó sẽ rơi khoảng tầm từ 20 đến 25. Wow, thế là một cái chỉ số khá là tốt đấy nha, nếu mà so với việc là sử dụng Facebook Ads. Vâng, đúng rồi. Tại vì thật ra là vào cái mùa gifting đấy thì khách vẫn chạy ad. Tuy nhiên thì 1 đồng ad bỏ ra thì cái email marketing thì nó sẽ thứ nhất là convert, và thứ hai là khách hàng có thể mua thêm nhiều đơn hơn. Đúng rồi ạ. Thì theo như tính toán của bọn em thì trong cái thời điểm đó thì có những khách hàng của store đó đã mua đến tận 5-6 đơn hàng. Thì nghĩ là nó một cái cách đi đường dài ấy nhỉ, mà rồi. cũng giảm chi phí nữa. Vâng, vậy em nghĩ là email marketing thì nó sẽ là một cái công cụ để đường dài cho các store, đặc biệt là những cái store mà họ muốn hướng đến cái việc xây dựng thương hiệu. Nhất là các store mà có thương hiệu nhỉ. Vâng. Thì cái việc email marketing và chăm sóc họ thường xuyên ấy, và convert họ khách cũ để ta cái mới thì sẽ là hiệu quả. Vâng. Hana vừa chia sẻ là cái email marketing thì nó rất là phù hợp với những cái store mà muốn build brand. Vậy thì Hana có thể chia sẻ kỹ hơn một chút cho anh em hiểu rõ hơn về cái vấn đề này được không? Thật ra thì trong quá trình mà em làm việc hoặc là em tư vấn cho các anh em seller thì các anh em thường hỏi em một câu là bây giờ anh muốn xây dựng thương hiệu là anh có thể sử dụng email marketing được không? Thì em luôn tư vấn là cái kênh email marketing thì nó sẽ rất là phù hợp với những anh em xây dựng thương hiệu. Tuy nhiên để mà xây dựng thương hiệu thì cốt lõi thì vẫn là sản phẩm. Bước đầu tiên là anh em sẽ cần phải chọn những cái nhà cung cấp uy tín, ví dụ như là Mười Trai. Quảng cáo. Thì sau khi mà mình đã xử lý xong cái phần về sản phẩm này, về thời gian fulfill rồi, thì lúc đó thì mình mới bắt đầu nghĩ đến cái việc xây dựng thương hiệu, và cái kênh email marketing nó sẽ đóng góp một phần em nghĩ rất quan trọng cho cái quá trình xây dựng thương hiệu, khi mà cái kênh email này nó có thể, hoặc là SMS đi, nó có thể tiếp cận một cách cá nhân hóa cho khách hàng, đặc biệt là kênh email hay kênh SMS thì cái chi phí bỏ ra nó không quá cao so với những cái kênh trả phí. Nhưng mà thực ra chị cũng thấy là không phải đến bây giờ thì mọi người mới đầu sử dụng email marketing đâu. Thực ra chị thấy cũng cách đây mấy năm rồi là các anh em đã có xu hướng là sử dụng email marketing rồi. Nhưng thực tế là không phải ai cũng thành công khi mà để sử dụng email marketing để có thể gây được khách hàng đâu. Vậy thì theo Hana thì Hana có thể cho mọi người lời khuyên là với các anh em để có thể sử dụng email marketing hiệu quả hơn thì nên làm gì không?
Thật ra thì em thấy là cái hình thức email thì anh em MMO mình thì đã biết từ vài năm trước rồi. Tuy nhiên thì mọi người mới chỉ đang dừng lại ở cái mức độ là gửi những cái email rồi discount code rất là nhiều cho khách hàng. Dần dần thì họ sẽ trở nên quen với cả cái discount đó, mà rất là khó để khi mà mình muốn gửi một cái email content hay mà không có code thì khách hàng sẽ mua. Anh em có thể là đa dạng content hơn này, hoặc rồi có thể là tìm những cái nội dung thú vị, những cái content mà mang lại lợi ích nhiều hơn cho khách hàng thay vì là chỉ quảng cáo. Thì để mà làm được những cái đó thì anh em có thể là gọi là cần phải hiểu rõ cái niche của mình này, rồi tham gia những cái group và những cái cộng đồng mà những khách hàng của mình họ đang ở đó để xem họ đang quan tâm đến vấn đề gì, nói về cái gì. Nếu mà cái việc tham gia làm content hoặc là setup email nó khó khăn, hoặc là anh em chưa có nguồn nhân lực để mà làm, thì anh em có thể tìm đến những bên agency, ví dụ như là bên Maverick đó, để tiết kiệm về thời gian rồi chi phí và có được cái hiệu quả một cách nhanh chóng nhất. Đúng rồi, đây thực ra chị thấy là nên tìm đến chuyên gia để giải quyết những cái vấn đề mà mình không thực sự hiểu. Vì nói thật là nếu mà để có thể nghiên cứu sâu hoặc là đào sâu về email marketing thì hiển nhiên là mỗi cái seller sẽ phải có cái nhân sự để phụ trách cái phần đó chẳng hạn, rồi lại phải đi mua về hệ thống này, rồi đi học hết những cái kiến thức về email marketing này, rồi đến khúc mà thử thì lại phải cứ test, xong rồi lại tối ưu, test lại tối ưu, thì cái thời gian và cái chi phí ấy, nó khá là nhiều. Thay vì thế, thực ra quan điểm của chị cũng vậy, tức là mình không giỏi cái gì thì mình không làm, mà hãy để cho chuyên gia làm thì mình cũng học được ấy, bản thân nội bộ, và mình sẽ học learn từ những cái quá trình làm việc với agency như vậy, thay vì việc là ok đổ một đống tiền ngay từ ban đầu và tự đi mở, tự đi test rồi ấy, thì khá là mất thời gian và chi phí ấy. Vâng, đúng vậy chị ạ. Và thậm chí là em đã từng làm việc với những cái team mà họ có đội in-house làm email marketing riêng, tuy nhiên thì chưa hiệu quả. Và cái việc mà bọn em làm cho những cái đội mà có đội in-house rồi thì là bọn em sẽ cùng phối hợp với cả đội in-house. Nó sẽ kết hợp thứ nhất là về kiến thức về email marketing từ đội ngũ agency bên em, và cái độ am hiểu về khách hàng, về sản phẩm từ đội in-house. Cho nên là khi mà hai bên nó kết hợp với nhau thì thành ra là mình sẽ có những cái campaign, những cái chính sách rất là hiệu quả. Chúng ta vừa được nghe Hana chia sẻ về những điều rất là awesome về email marketing, và Hương tin rằng là rất là nhiều anh em mà khi nghe cái buổi podcast ngày hôm nay, Mời Chai Trà Đời Hướng Dương ngày hôm nay với khách mời là Hana Nguyễn thì cũng đang rất là muốn thử sử dụng email marketing cho cái việc bán hàng của mình. Vậy thì Hana ơi, nhân dịp có 102 đúng không? Ngày hôm nay là Hana ngồi đây với Mời Chai thì em có thể lên một cái deal kèo dành cho anh em seller của Mời Chai được không? Vâng. Khi mà sử dụng dịch vụ của nhất trí chị ạ. Em cảm thấy rất là vui khi mà em được có mặt trong chương trình ngày hôm nay. Thì nhân dịp này thì em xin phép được gửi một món quà nho nhỏ đến tất cả anh chị em seller của Mời Chai, cũng như là các anh chị em đang theo dõi Trà Đá Hướng Dương. Đó là một coupon sale 15% giá dịch vụ khi sử dụng dịch vụ của Maverick. Wow, một cái deal rất là to đúng không ạ? 15%. Hương tin rằng là với cái deal này thì anh em sẽ sẵn sàng để tham gia và thử sử dụng email marketing như là một cái công cụ chăm sóc khách hàng hiệu quả và mang lại những cái giá trị rất là lâu dài dành cho store của mình đúng không? Mọi người có thể xem xuống dưới phần description của podcast ngày hôm nay, và Mời Chai cũng đã để một đường link để mọi người có thể đăng ký và nhận coupon từ Maverick nhé. Vừa rồi thì chúng ta đã có những phút giây chia sẻ rất là thoải mái và thú vị với Hana Nguyễn, một bóng hồng rất xinh đẹp trong cộng đồng MMO. Và hy vọng rằng những kiến thức thú vị mà Hana mang lại về email marketing ngày hôm nay thì có thể giúp cho anh em seller sẽ có thêm những cái công cụ mới để có thể phục vụ cho việc bán hàng MMO của mình. Và để kết lại số chương trình ngày hôm nay của chúng ta thì Hana ơi, em có thể gửi một lời chúc hoặc là một lời nhắn nhủ nào đó đến các anh em seller và những viewer đang xem podcast của chúng ta ngày hôm nay được không? Đầu tiên thì cảm ơn anh chị em đã nán lại đến phút này để theo dõi chương trình Trà Đá Hướng Dương. Nhân dịp này thì em xin gửi lời chúc đến tất cả các anh chị em seller một mùa sale Father Day, sale quý 3, quý 4 được gặt triệu sale. Em cũng xin gửi một lời nhắn nhủ đến các chị em còn đang chần chừ tham gia ngành MMO, đó là các chị em hãy cứ làm đi để mình khám phá được giới hạn của bản thân, cũng như là gặt hái được những cái thành quả của riêng mình. Và cũng thay mặt Mời Chai thì chị cũng xin được gửi lời cảm ơn đến Hana rất nhiều vì đã bớt thời gian để tham dự buổi số Trà Đá Hướng Dương ngày hôm nay. Em cũng xin cảm ơn chị Hương và cảm ơn Mời Chai đã cho em cơ hội đến đây để trò chuyện cùng với tất cả mọi người. Và bây giờ chúng ta hãy cùng gửi một lời chào cuối cùng tới những anh em đang xem số podcast ngày hôm nay nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Thả tiêu.